Cách kiểm tra mình đang đứng tên bao nhiêu SIM. Cách kiểm tra mình đang đứng tên bao nhiêu SIM thuê bao giúp bạn tránh được nhiều rủi ro từ kẻ xấu. Hiện nay, việc kiểm tra số lượng SIM đang đứng tên mình là vô cùng quan trọng để tránh tình trạng bị lợi dụng cho mục đích xấu. Thêm vào đó, Bộ Thông tin cũng sẽ tiếp tục thực hiện các biện pháp nhằm đảm bảo SIM chính chủ và giải quyết vấn đề một số thuê bao sở hữu nhiều SIM. Chính vì vậy mà việc kiểm tra xem mình đứng tên bao nhiêu SIM trở nên quan trọng hơn bao giờ hết. Cách đứng tên xem bao nhiêu SIM: gửi tin nhắn đến đầu số 1414, soạn tin nhắn theo cú pháp thông tin thuê bao, số chứng minh nhân dân, căn cước công dân gửi đến 1414 với cước phí là miễn phí. Hệ thống sẽ phản hồi tin nhắn với thông tin chi tiết về các thuê bao đã đứng tên của bạn, bao gồm số điện thoại, ngày hỏa mạng, trạng thái hoạt động. Mỗi nhà mạng đều có ứng dụng riêng cho khách hàng quản lý thông tin tài khoản, trong đó có chức năng kiểm tra số lượng SIM đã đứng tên. Bạn có thể tra cứu thông tin SIM của ứng dụng của nhà mạng bằng cách sau. Easy Network has our application that allow customer to the manager account information, including the function of checking the number of SIM. Of the name, you can look up SIM information via the Carry application in the following way. Download is the install application of the network operator of other using. Log into the application with the main account. Search for the function to look up the subscription information or the check SIM. The system will display the list of SIM in your name. Bước 1. Tải và cài đặt ứng dụng của nhà bạn đang sử dụng. Đăng nhập bằng tài khoản tên chính chủ. Tìm kiếm chức năng tra cứu thông tin thuê bao hoặc kiểm tra SIM. Bước 4. Hệ thống tiến hành hiển thị danh sách các SIM bạn đang đứng tên bạn. Nếu thuận tiện, bạn nên mang chứng minh nhân dân, căn cước công dân, bản gốc đến cửa hàng giao dịch gần nhất của nhà mạng. Sau đó, yêu cầu nhân viên kiểm tra số lượng SIM đang đứng tên bạn. Nhân viên sẽ hỗ trợ tra cứu và cung cấp các thông tin chi tiết. Lưu ý là cần sử dụng số chứng minh nhân dân chính chủ để thực hiện tra cứu.